Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải bài tập. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Chúng ta vào bài ngày hôm nay. Ta sang chương 3, căn bậc 2 và căn bậc 3. Bài 7, căn bậc 2 và căn thức bậc 2. Bài tập 3.1, tìm căn bậc 2 của mỗi số sau, làm tròn đến chữ số thấp phân thứ 2. Câu A là 24,5 và câu B là 9/10. Chúng ta đi giải quyết bài toán này. Sử dụng máy tính cầm tay. Câu A. Để tìm căn bậc 2 của số 24,5 thì ta bấm các phím theo thứ tự như sau. Ta bấm phím dấu căn bậc 2 đến số 2, số 4 dấu phẩy và số 5 rồi đến dấu bằng. Tiếp theo là phím S và mũi tên hai chiều với D. Khi đó màn hình hiện kết quả là 4,949747468. Vì đề bài yêu cầu làm tròn đến chữ số thập phân thứ 2 nên ta ghi căn bậc 2 của 24,5 thì xấp xỉ bằng 4,95. Vậy căn bậc 2 của 24,5 là 4,95 và đối của 4,95. Ta sang câu B là tìm căn bậc 2 của số 9/10. Thì ta bấm các phím theo thứ tự như sau. Ta bấm phím dấu căn bậc 2 đến phân số, rồi đến số 9, đến mũi tên đi xuống đến số 1, số 0, đến dấu bằng, và cuối cùng là đến phím S, mũi tên hai chiều với D. Thì màn hình hiện kết quả là 0,9486832981. Để làm tròn kết quả đến chữ số thập phân thứ 2 thì ta được căn số học của 9/10 xấp xỉ bằng 0,95. Do đó ta kết luận là vậy căn bậc 2 của 9/10 là 0,95 và số đối của 0,95. Ta sang bài 3.2. Để chuẩn bị trồng cây trên vỉa hè, người ta để lại những ô đất hình tròn có diện tích khoảng 2 m². Em hãy ước lượng với độ chính xác 0,005 đường kính của các ô đất đó khoảng bao nhiêu mét. Ta vào giải bài toán này như sau. Diện tích ô đất hình tròn khoảng 2 m² nên ta có là pi r bình bằng 2. Từ đây ta suy ra r bình bằng 2 trên pi. Nên suy ra r bằng căn bậc 2 số học của 2 trên pi. Vì r lớn hơn 0. Biết bán kính r nên ta tính đường kính của ô đất hình tròn là d bằng 2r, tức là bằng 2 nhân với căn bậc 2 của pi 2 trên pi. Ta sử dụng máy tính cầm tay, bấm các phím theo thứ tự. Phím 2, phím dấu nhân, phím căn bậc 2, phím phân số, đến phím 2, đến mũi tên trở xuống, đến phím shift, đến phím nhân 10 mũ x và đến phím bằng. Lúc này màn hình hiện kết quả là 1,595769.122. Do độ chính xác là 5/1000 nên ta làm tròn kết quả đến chữ số thập phân thứ 2. Nên d bằng 2 nhân với căn số học của 2 trên pi. Và chúng ta tính xấp xỉ bằng 1,60. Vậy đường kính của các ô đất đó khoảng 1,6 mét. Ta sang bài 3.3. Tìm điều kiện xác định của căn thức bậc 2 của x cộng 10 và tính giá trị của căn thức tại x bằng âm 1. Ta đi giải bài toán này như sau. Ta có căn thức bậc 2 của x cộng 10, xác định khi x cộng 10 lớn hơn bằng 0.
Ta thực hiện chuyển vế số 10 sang vế phải đồng thời đổi dấu thì được x lớn bằng trừ 10. Sang phần giá trị thì ta thấy là với x bằng trừ 1 thì thỏa điều kiện x lớn hơn hoặc bằng trừ 10. Nên ta thay x bằng trừ 1 vào biểu thức căn thức bậc 2 của x cộng 10 thì được bằng căn thức bậc 2 của trừ 1 cộng với 10. Thực hiện phép tính ở trong dấu căn thì được căn thức bậc 2 của 9. Vậy bằng 3. Do đó ta kết luận cho bài toán là vậy căn thức của x cộng 10 xác định khi x lớn bằng trừ 10. Và tại x bằng trừ 1 thì căn thức bậc 2 của x cộng 10 có giá trị là 3. Ta sang bài 3.4 là tính căn bậc 2 số học của 5,1 bình, căn bậc 2 của trừ 4,9 bình và trừ căn bậc 2 của trừ 0,001 tất cả bình. Ta đi giải bài toán. Ta có căn bậc 2 của 5,1 bình thì bằng giá trị tuyệt đối của 5,1 và kết quả bằng 5,1. Căn bậc 2 của trừ 4,9 bình phương thì bằng giá trị tuyệt đối của trừ 4,9. Vậy bằng 4,9. Trừ căn bậc 2 của trừ 0,001 tất cả bình. Thì dấu trừ ở ngoài dấu căn ta giữ nguyên bằng trừ. Còn bên trong căn bậc 2 của A bình thì bằng trị tuyệt đối của A, tức là bằng trị tuyệt đối của trừ 0,001. Vậy dấu trừ ngoài dấu trị tuyệt đối để nguyên. Trong dấu trị tuyệt đối của trừ 0,001 thì bằng 0,001. Vậy kết quả cuối cùng là trừ 0,001. Ta sang bài 3.5. Rút gọn các biểu thức sau. Câu A là căn thức bậc 2 của 2 trừ căn 5 tất cả bình. Câu B là 3 căn x bình trừ đi x cộng 1 với x nhỏ hơn 0. Và câu C là căn thức bậc 2 của x bình trừ 4x cộng 4 với x nhỏ hơn 2. Ta vào giải bài toán này như sau. Ở câu A, căn thức bậc 2 của 2 trừ căn 5 tất cả bình thì dùng hàng đẳng thức ta được trị tuyệt đối của 2 trừ căn 5. Vì 2 trừ căn 5 là một số âm cho nên giá trị tuyệt đối của 2 trừ căn 5 bằng căn 5 trừ 2. Ta sang câu B. 3 căn x bình trừ đi x cộng 1. Điều kiện của bài cho là x nhỏ hơn 0. Thì 3 để nguyên căn x bình bằng trị tuyệt đối x trừ đi x cộng 1. Bây giờ chúng ta thực hiện bỏ dấu giá trị tuyệt đối. Khi x âm thì được 3 nhân với trừ x. Rồi trừ tiếp x cộng 1. Ta bỏ trị tuyệt đối của x bằng trừ x bởi vì x nhỏ hơn 0 nhé. Như vậy bằng 3 nhân trừ x thì bằng trừ 3x rồi trừ x cộng 1. Bây giờ chúng ta thực hiện thu gọn. Thì kết quả bằng trừ 4x cộng 1. Và ghi điều kiện kèm theo là x nhỏ hơn 0. Ta sang câu C. Thì đề bài cho x nhỏ hơn 2. Cho nên ta suy ra x trừ 2 nhỏ hơn 0. Từ đây ta tính giá trị tuyệt đối của x trừ 2 sẽ bằng 2 trừ x. Ta tính giá trị tuyệt đối của x trừ 2 để lát nữa chúng ta khai triển cái căn thức bậc 2 của x bình trừ 4x cộng 4. Thì nó bằng căn bậc 2 của x trừ 2 tất cả bình. Mà căn của A bình bằng trị tuyệt đối của A cho nên lúc này nó bằng trị tuyệt đối của x trừ 2. Và trị tuyệt đối của x trừ 2 chúng ta vừa mới thực hiện là nó bằng 2 trừ x với điều kiện là x nhỏ hơn 2. Do đó ta kết luận là vậy căn thức bậc 2 của x bình trừ 4x cộng 4 bằng 2 trừ x với x nhỏ hơn 2. Bài 3.6. Không dùng máy tính cầm tay, chứng tỏ biểu thức A có giá trị nguyên. Biểu thức A bằng căn thức bậc 2 của 1 cộng 2 căn 2 tất cả bình trừ đi căn thức bậc 2 của 1 trừ 2 căn 2 tất cả bình. Ta giải bài toán này như sau. Chúng ta dùng cái công thức căn A bình bằng trị tuyệt đối của A. Thì ta có A bằng căn thức bậc 2 của 1 cộng 2 căn 2 tất cả bình trừ đi căn thức bậc 2 của 1 trừ 2 căn 2 tất cả bình. Sẽ bằng giá trị tuyệt đối của 1 cộng 2 căn 2
trừ đi giá trị tuyệt đối của 1 trừ 2 căn 2. Vì 1 cộng 2 căn 2 là số dương cho nên trị tuyệt đối bằng chính nó, tức là bằng 1 cộng 2 căn 2. Trừ đi 1 trừ 2 căn 2 là số âm, cho nên giá trị tuyệt đối bằng số đối của nó. Như vậy bằng 2 căn 2 trừ 1. Ta thực hiện bỏ dấu ngoặc đằng trước dấu trừ thì được 1 cộng 2 căn 2 trừ 2 căn 2 cộng 1. Cộng trừ 2 căn 2 triệt tiêu. Như vậy kết quả bằng 1 cộng 1 là 2. Từ đây ta trả lời bài toán. Vậy biểu thức A có giá trị là số nguyên. Vì chúng ta tính được biểu thức A bằng 2 là thuộc tập Z. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.